Chào anh em, nhắc tới game chung thì hẳn anh em sẽ nghĩ tới những tựa game chất như nước cất như Genshin Impact, Âm Dương Sử hay Identity V. Mặc dù ngôn ngữ thì không thông, ác tạo thì khó, nhưng không thể phủ nhận được rất nhiều tựa game đến từ đất nước tỷ dân này vô cùng bánh cuốn. Trong đó phải kể đến top siêu phẩm game mobile mới toanh mà Sap Game sẽ giới thiệu đến với anh em trong video hôm nay. Ngoài đồ họa không có gì để chê thì gameplay của những tựa game này phải nói là vô cùng hấp dẫn, bao uy tín chất lượng cho anh em luôn. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thôi nào. Đầu tiên là tựa game mới ra mắt Rules of Battle, đưa anh em quay lại tuổi thơ với lối chơi beat em up cổ điển. Cho nhiều anh em chưa biết thì beat em up là một dạng game hành động. Tuy nhiên hiện nay những dòng game này có rất ít, nhưng trong quá khứ đây chính là dòng game tuổi thơ của rất nhiều game thủ như Final Fight, Double Dragon hay còn gọi là dòng sinh đôi. Trong game anh em sẽ chọn một trong 3 nhân vật, mỗi nhân vật đều có lối chơi và kỹ năng đặc trưng riêng. Khác với phiên bản 2D pixel cổ điển, Rules of Battle đã nâng cấp toàn diện đồ họa lên 3D với dàn nhân vật được thiết kế theo phong cách anime đẹp mắt. Hiện tại game chỉ mới ra mắt 5 lớp nhân vật, dự kiến sẽ tiếp tục ra mắt trong thời gian tới. Game mới chỉ ra mắt ở khu vực Trung Quốc, anh em tải game ở trên Tap nha. Tiếp tục là tựa game hành động theo phong cách anime có tên Dragon Nature Rebirth. Game đã từng được ra mắt trên Steam PC với cái tên Dragon với số lượng người chơi đông đảo. Và khác hoàn toàn với phiên bản PC theo lối chơi roguelike thì Dragon Nature Rebirth được thuần theo lối chơi ARPG Hack and Slash. Câu chuyện của game lấy bối cảnh khi học viện tiên sử đã bảo vệ một phong ấn tại vùng đất phước lành trong nhiều thế kỷ. Trong game, anh em sẽ vào vai học sinh của học viện tiên sư với nhiệm vụ đánh bại đám ma quỷ, sửa chữa phong ấn và phong ấn lại dòng chảy dục vọng đen tối. Dragon Nature Rebirth gây ấn tượng với đồ họa 3D cùng phần tạo hình của các nhân vật theo phong cách anime độc đáo. Về gameplay thì sẽ diễn ra theo từng màn và mỗi màn anh em sẽ có nhiệm vụ tiêu diệt hết bọn ma quỷ ở từng khu vực. Thông qua việc tiêu diệt bọn ma quỷ, tích lũy được điểm kinh nghiệm và thăng cấp ở khu vực cuối cùng sẽ là đối mặt với boss. Nói chung thì với nền đồ họa 3D đẹp mắt cùng lối chơi ARPG Hack and Slash đã tay thì Dragon Nature Rebirth là một cái tên anh em không nên bỏ qua. Tiếp theo là tựa game casual Yuan Star Dream Star hay tạm dịch là ngôi sao mơ mộng, được xem là lấy cảm hứng từ tựa game Fall Guys nổi tiếng. Trong game, anh em sẽ tham gia các mini game ngẫu nhiên để giành lấy chiến thắng sau cùng. Game được phát triển bởi hãng Timi Studio, một công ty con của tập đoàn Tencent, nên anh em không cần phải lo lắng về chất lượng của tựa game này. Yuan Star Dream Star có phong cách đồ họa sặc sỡ, dễ thương cùng lối chơi đối kháng nhiều người vui nhộn. Gameplay của Yuan Star khá đơn giản, anh em phải bằng mọi giá sống sót tới cuối cùng và giành lấy ngôi sao mơ mộng. Trong game sẽ có đủ loại mini game với đầy thử thách để loại bớt người chơi, chỉ có người sống sót sau cùng mới là kẻ chiến thắng. Một điều cực thú vị của Yang Star là một sản phẩm được Tencent tạo ra nhằm đối đầu trực tiếp với Eggy Party của NetEase. Và cả hai tựa game này đều lấy cảm hứng từ Fall Guys của Mediatonic. Hơn nữa, bản thân của Mediatonic cũng vừa công bố rằng họ sẽ sớm cho ra mắt Fall Guys Mobile, hứa hẹn sẽ tạo nên cuộc đua đọ sức vô cùng thú vị giữa ba tựa game này. Anh em cùng chờ đón nha. Tiếp theo là tựa game nhập vai Myth of War. Myth of War thuộc thể loại game nhập vai đánh theo lượt đầy cổ điển. Trong game, em sẽ vào vai nhân vật Longji, cậu thiếu niên mồ côi được nuôi dưỡng bởi nữ tư tế. Câu chuyện bắt đầu khi một nhân vật thần bí xuất hiện và đang có mưu đồ tiêu diệt hết loài người nhằm tích trữ năng lượng để quay lại thống trị thế giới. Game mang tới một thế giới quan vô vàn bí ẩn nhưng cũng đậm chất thần thoại với hơn 350 nhân vật khác nhau cho anh em tha hồ chiều mộ. Đặc biệt, game hiện đang collab với bộ phim Trung Quốc kỳ đàm, ngỗng với những nhân vật độc quyền và các sự kiện giới hạn thời gian. Nhìn chung, tuy tựa game Myth of War mang cách chơi không quá mới lạ nhưng lại mang tới cốt truyện thú vị, đầy hấp dẫn cho những ai hứng thú với văn hóa của Trung Hoa. Hiện game đang có mặt ở trên cả Android và iOS nhưng chỉ có ở máy chủ Trung Quốc. K-Like là một tựa game thuộc thể loại nhập vai thẻ tướng vừa mới ra mắt gần đây do Bilibili Game độc quyền phát hành ở máy chủ Trung Quốc. Phải nói rằng không tự nhiên mà K-Like được gọi là siêu phẩm, thậm chí là bom tấn trong ngành game. Game lấy cảm hứng theo chủ đề châu Âu Trung Cổ. Bên cạnh đó, game cũng có một sự pha trộn yếu tố hiện đại, một chút fantasy ấn tượng tạo nên một cốt truyện độc đáo. K-Like có lớp đồ họa vô cùng ấn tượng, không chỉ chú tâm vào việc xây dựng hình ảnh nhân vật mà nhà làm game còn đặc biệt quan tâm đến giao diện cũng như màu sắc, phong cách trang trí cho cả khung cảnh của game. Tông màu chính được sử dụng là gam màu sáng, dễ nhìn, thân thiện. Các nhân vật nữ 2D anime với đa dạng phong cách khác nhau từ cute, loli cho đến trưởng thành, quyến rũ. Gameplay của K-Like mang theo phong cách thẻ tướng cơ bản vốn đã quá quen thuộc. Anh em sẽ có nhiệm vụ là tập hợp các nhân vật có sức mạnh khác nhau thành một đội để cùng tham gia trận đấu. Bên cạnh đó, K-Like còn có cơ chế quay gacha khá thú vị. Anh em có thể có cơ hội nhận được các nữ nhân vật xinh đẹp theo từng cấp độ cũng như các loại vũ khí chiến đấu đa dạng khác nhau. Đây chắc chắn là điểm mạnh khiến cho tựa game này được đông đảo game thủ quan tâm. Tiếp theo là tựa game Fantasy Tower of God. Game thủ thành được lấy bối cảnh thần thoại thời Phong Thần Diễn Nghĩa của Trung Quốc. Nói đến game thủ thành với bối cảnh Trung Quốc thì đã có rất nhiều, nhất là những game chủ đề Tam Quốc.
Nhưng game thủ thành được lấy bối cảnh phong thần thì chắc chắn chỉ có tựa game Fantasy Tower of God. Trong game, anh em sẽ trở về thời nhà Thương của trụ vương cùng với hàng loạt sự kiện được tái hiện theo cách thú vị. Điểm thú vị của game Fantasy Tower of God chính là game được thiết kế theo phong cách đồ họa 3D độc đáo. Người chơi có thể tùy chỉnh góc quay để có những góc nhìn thú vị quá trình trải nghiệm game. Ngoài ra, tạo hình nhân vật trong game lấy cảm hứng từ bộ phim Na Tra, Ma Đồng Giáng Thế khiến cho các nhân vật trở nên vừa ngộ nghĩnh vừa dễ thương. Bên cạnh đó, game cũng bổ sung thêm các cơ chế gacha nhân vật để người chơi có thể chiêu mộ và nâng cấp các nhân vật trở nên mạnh mẽ hơn cho các màn chơi sau này. Hiện game vẫn chưa phát hành chính thức, anh em có thể theo dõi thêm các thông tin về Fantasy Tower of God trong những video tiếp theo của sub game nha. Fanjin lại là một tựa game siêu phẩm được các pháp sư Trung Hoa tạo ra. Và đây cũng là game nhập vai hành động đang được mong chờ nhất hiện nay. Bối cảnh trong game được diễn ra tại một thế giới song song, nơi công nghệ, máy móc kết hợp với ma thuật để tạo nên một thế giới theo phong cách cyberpunk ấn tượng. Lối chơi của Fanjin có phần nào đó giống với tựa game Elden Ring, nhưng có một điểm khác biệt rõ ràng, đó là trong Elden Ring anh em chỉ có thể điều khiển một nhân vật chính, còn trong Fanjin thì có tới 3 nhân vật để thay phiên chuyển đổi. Game sở hữu đồ họa 3D ấn tượng, độ tỉ mỉ trong từng chi tiết nhỏ nhất cũng được đánh giá rất cao. Hoạt ảnh và hiệu ứng ở trong game cũng được trau chuốt không kém. Hiện vẫn chưa có ngày ra mắt chính thức của tựa game này, nhưng nhà phát hành đang liên tục đăng trailer lẫn quảng cáo có tại trang chủ Billy Game thì có lẽ game sẽ sớm ra mắt vào cuối năm 2023 hoặc đầu năm 2024 trên các nền tảng PC, console và mobile. Anh em cùng chờ đợi nha. Tiếp theo là tựa game nhập vai hành động White Noise Index. Tựa game lấy bối cảnh Cthulhu theo phong cách máy móc ma mị đáng sợ. Thế giới White Noise Index là một thế giới mà lẽ thường đều bị đảo lộn, máy móc được tôn làm thần thánh và đứng sáng tạo cũng là máy móc. Ở đây con người chỉ là những vật nuôi như thú cưng. Nhiệm vụ của anh em trong game là chiến đấu với lũ quái vật máy móc đấy trong một không gian ảo. Tại đây, phạm vi di chuyển của anh em sẽ bị hạn chế, khiến việc tránh né các đòn đánh trở nên vô cùng khó khăn. Vì vậy, thay vì tránh né trong vô vọng, hãy thay đổi chiến lược chuyển sang tấn công liên tiếp. Game được thiết kế theo phong cách anime vô cùng đẹp mắt trên nền tảng 3D sống động. Cùng với đó là những pha hành động đặc sắc với hàng loạt kỹ năng độc đáo, hơn 30 nhân vật khác nhau. Điểm thú vị là mỗi nhân vật đều có bí mật riêng của mình. Đừng vội tin tưởng họ, vì nếu anh em để ý thì sẽ thấy rất nhiều chi tiết khả nghi trong các câu thoại của họ. Game hiện đang trong giai đoạn thử nghiệm và sẽ ra mắt chính thức vào đầu năm sau. Tiếp theo là tựa game Black Moon Extend, còn được gọi là Hắc Nguyệt Thần Quyền. Thuộc thể loại action RPG tốc độ cao nên Hắc Nguyệt Thần Quyền sở hữu hệ thống chiến đấu độc đáo đầy kịch tính. Anh em sẽ phải sâu hết mọi kỹ năng, tốc độ phản xạ trong từng trận đấu. Các nhiệm vụ trong game sẽ mang tính thử thách cao, sẽ rất phù hợp với những anh em yêu thích thể loại thử thách bản thân. Được lấy cảm hứng từ phong cách hoạt hình đặc trưng của Nhật Bản nên đồ họa của Hắc Nguyệt Thần Quyền khá là đẹp mắt và tinh tế. Các nhân vật được tạo hình tỉ mỉ kết hợp cùng với cảnh quan sống động. Âm nhạc và hiệu ứng âm thanh ở trong game cũng được chăm chút kỹ lưỡng, vô cùng chân thực. Với lối chơi ARPG, Hắc Nguyệt Thần Quyền không thể thiếu nhất đó chính là các đấu trường PvP sôi động với sự kết nối trong thời gian thực cực nhanh, đa dạng và hào hứng. Và cuối cùng là tựa game Call of Dragon, một tựa game mobile nhập vai phiêu lưu bối cảnh huyền ảo. Trong game Call of Dragon, anh em cũng sẽ được trải nghiệm nội dung vô cùng thú vị, chính là săn và thuần hóa Behemoth, những sinh vật cổ đại khổng lồ tựa như rắn thằn lằn, quái điểu sấm sét và loài rồng hùng mạnh. Anh em sẽ được sát cánh chiến đấu bên cạnh những đồng minh mạnh mẽ này, đồng thời phải cố gắng để thuần hóa chúng rồi huấn luyện chúng trở thành vũ khí. Ngoài ra, anh em cũng có thể chiêu mộ thêm các chủng tộc kỳ diệu khác như tiên quý tộc, quái vật orc, thần rừng, kết hợp họ vào đội hình để nâng cao khả năng chiến thắng. Tất nhiên, không thể thiếu các nhân vật quan trọng, đó là tướng và các đơn vị chiến đấu. Tướng là một yếu tố không thể thiếu trong game Call of Dragon. Anh em sẽ huấn luyện họ cách sử dụng những kỹ năng mạnh mẽ bao gồm năng lực tàng hình, xung kích toàn bộ chiến trường trong một nốt nhạc hoặc tung các đòn tấn công diện rộng hủy diệt cả binh đoàn. Nói chung thì thế giới trong Call of Dragon là của anh em, hãy triển khai hết mọi kỹ năng để luôn trở thành người chiến thắng. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game mobile cực hay đến từ đất nước tỷ dân. Có game đã ra mắt, cũng có game chưa ra mắt, nhưng đó là những siêu phẩm rất đáng chờ đợi. Game hay, anh em cho sub game một like, một subscribe nha. Video hôm nay đến đây thôi, chúc anh em chơi game vui vẻ.